Thái Tổ. Vị Thái Tổ sáng lập nhà Lý có một tuổi thơ rất kỳ lạ. Dù có thể tình tiết khác nhau, nhưng mọi cuốn sách sử đều cho biết cậu bé Công Uẩn lớn lên trong chùa cổ Pháp và được sư trụ trì Lý Khánh Văn nuôi dưỡng. Công Uẩn thời niên thiếu khôi ngô tuấn tú nhưng rất lì lợm. Có lần cha nuôi nhờ đem đồ cúng lên chùa hộ Pháp, cậu lén lút chén sạch sẽ ngon lành. Tối hôm đó hộ Pháp hiện về mét. Sư Khánh Văn tức lắm, mắng Công Uẩn đau cả đầu. Cậu bực mình chạy dèo lên chùa đánh hộ Pháp rồi ghi lên lưng: đầy 3.000 dặm. Hộ Pháp mặt mày buồn thiêu ghé thăm Lý Khánh Văn lần nữa. Tôi lại bị hoàng thượng đày đi xa. Hôm nay tôi tới đây để giả miệt ông. Rồi ông lủi thủi bước đi. Sáng hôm sau, trụ trì Khánh Văn lên chùa kiểm tra thì quả nhiên thấy 4 chữ trên đập vào mắt. Bọn tiểu hòa thượng hì hục chà rửa, kỳ cọ mệt xì khói mà vẫn bó tay. Cuối cùng Khánh Văn đành gọi Công Uẩn lại bảo giải quyết hậu quả. Cậu bé tinh nghịch cười toe toét, khẽ đưa tay chùi nhẹ. Vết chữ trên da thịt hộ Pháp dần dần tan biến như chưa từng có ai viết lên. Một thời gian sau, có vẻ hết chịu nổi, Lý Khánh Văn chuyển giao hộ khẩu Công Uẩn sang cho em ruột mình là Sư Vạn Hạnh. Cũng không kém gì ông anh. Sư Vạn Hạnh tức điên người với Công Uẩn. Cái tên tiểu yêu này biến nhà chùa thành trò đùa của hắn. Cuối cùng ông sư già phải dùng tới biện pháp rất phản Phật giáo, đó là trói cậu lại quẳng ra ngoài cổng Tam Quan để mà sám hối. Công Uẩn vẫn không sợ, vẫn thể hiện tinh thần bất khuất của mình. Giữa không gian âm u tĩnh mịch, chỉ có gió lạnh thổi hiu hắt, tiếng dế kêu ren rét. Lý Công Uẩn chỉ bình thản ngân nga: trời làm màn gối, đất làm chiên, nhật nguyệt cùng ta một giấc yên. Đêm khuya chẳng dám giang chân duỗi, chỉ sợ sơn hà xả tắc nghiêng. Sư Vạn Hạnh thực ra đã có suy nghĩ riêng từ trước. Đứa bé này không phải người thường. Sau này lớn lên ắt có thể giải nguy, gỡ rối, làm bậc minh chủ trong thiên hạ. Cho nên sư vẫn thường xuyên dắt cậu bé đến kinh đô Hoa Lư. Vua Lê Đại Hành rất thích Công Uẩn nên giữ lại học tập quân sự và gả công chúa cho. Thế là một bước lên tiên, cậu bé nghèo ngày nào đã trở thành người hoàng tộc, trở thành thân tín của Thái tử Lê Long Việt. Ngày Lê Long Việt bị ám sát, Công Uẩn không cầm được nước mắt, cứ ôm sát chủ cũ ngồi khóc. Lê Long Đỉnh là chủ mưu, nhưng thấy vậy cũng mềm lòng, tha cho Công Uẩn và tiếp tục trọng dụng. Lý Công Uẩn dần dần đạt được uy tín rất cao trong triều. Sư Vạn Hạnh nói: này, xem trong thiên hạ người họ Lý rất nhiều, nhưng không ai bằng anh là người khoan thứ, nhân từ, được lòng dân, lại đang nắm giữ binh quyền trong tay. Đứng đầu muôn dân chẳng phải anh
thì còn ai đương nổi nữa chứ. Ít lâu sau, Lê Long Định mất. Lý Công Uẩn quả nhiên được trao ngôi vua. Tất nhiên cũng nhờ sự vận động ngầm của những người ủng hộ. Ngay lập tức, ông tính tới chuyện dời kinh đô từ Hoa Lư về đồng bằng sông Hồng. Chuyến đi 6 ngày đó đã đưa nước Việt sang một trang sử mới. Từ đây, nhà Lý đã thiết lập được một triều đại đầu tiên đem về văn hiến cho Việt Nam và đưa Thăng Long trở thành thủ đô nghìn năm của đất nước. Predict Phạm Vĩnh Lộc. Người đọc Đạt Phi và Hòa Bình.